Đấy 3 hôm vữa lắm nhé. Nhất là đã thằng quay camera đã chứ quạt cái gì rồi trông ngon lắm đấy. To bê đấy.
tham quá. Cái này 900 giây nhé. Bắt ra tầm này lên cái à? Tầm này cái à? Thế là 2 cái thôi gì? Ừ, 2 cái chứ. Tôi lấy cái kia đó. Đến chi? Ra đi, thăm nữa. Cái bịp của mày à? Con lỗ nó chạy phụ đâu mất rồi. Gỗ đâu phải lỡ, mình có lỡ đóng cùi đâu. Đừng có kẹo ôm còn bên này chưa bắt vít bắt ra. Đó. Này chưa bắt vít. Cái chỗ cải sao? Lên nhá. Lên nhá, không. Chết rồi. Sao? Mày sọc vào giá mát rồi. Cái nữa. Ừ. Cái góc kia tí rồi chính cái chỗ kia. Giờ bắt đầu mới chỉ cái chỗ này, người ta bắt giữ đấy thôi. Cái góc này mày phải rửa nữa ra. Mình điện cho mình có tính là sao rồi? Ủa giờ phải ở nhà. Mấy con gái nó ngồi chơi game sai thì nó bảo ông thích lắm hồn. Ủa bóng mũi khoan. Cơn mưa nào
Lắp xong rồi về nó cũng bao rồi. Coi được rồi. Chú chưa?